Hi everyone, welcome to my channel. Today I am doing a makeup tutorial in Vietnamese. There's been a lot of people out there who have been doing the Vietnamese makeup tutorial challenge. Bear with me, I was born and raised in America, so my Vietnamese is definitely a little off. It's like a mixture of southern and northern dialect. For makeup purposes, I hardly ever use some of these terms, so this is definitely going to be a challenge for me. Xin chào các bạn, tên em là Thiên Kim. Hôm nay Thiên Kim sẽ làm mỹ phẩm mà nói tiếng Việt. Kim hơi run, xin lỗi là cái tiếng Việt của Kim hơi khác, mà anyway, Kim sẽ làm mỹ phẩm về cho Tết. Xài primer là giống như là cái lớp đầu. Kim sẽ xài hai cái ha, có một cái là cái của hiệu Aveeno này thì Kim để một chút lên tay, đắp lên mặt. Sau khi đó là Thiên Kim sẽ cái nước về làm cho cái mình chuẩn bị cho Japan, xịt 1-2 lần thôi. Trước khi Thiên Kim để cái lớp đầu lên đó là Thiên Kim đã để kem lên trên mặt rồi. Hiện tại Thiên Kim đang xài Aveeno Skin Relief. Ok, mình chỉ nói là phấn trang điểm cho nó dễ đi, mà cái này không phải là phấn mà nó là kem. Cái này nó làm cho cái da mình nó đều màu. Thiên Kim là màu light medium beige, và cái hiệu này hiệu Tarte Đào thì Thiên Kim sẽ để một miếng lên trên tay như vậy. Thiên Kim dùng cái cọ, Thiên Kim xịt miếng nước black prep. Không biết tiếng Việt là sao mà lâu rồi Kim chưa có đi về Việt Nam. Đó, Thiên Kim chắc 16 tuổi hay 15 tuổi gì á, mà cái đó là cái lần đầu Thiên Kim đi 9-10 năm rồi, thì bây giờ là khác lắm. Hồi trước á thì lúc Thiên Kim mới đi qua Việt Nam, Thiên Kim rất sợ là tại vì cái không khí ở Việt Nam nó khác hơn ở đây nhiều. Về cho đi lái xe Honda và đi ăn concealer, nó tự như cái kem hồi nãy, chỉ là bây giờ cái này nó nhỏ hơn và nó che. Thì cái loại Kim xài là cái Tarte concealer, cũng là cùng hiệu của cái phần, không thích nào có nhiều concealer quá thì chỉ để 1, 2, 3 trên ở dưới cái mắt. Tại vì hôm nay Thiên Kim nghĩ là Kim nhìn giống như cái con gấu á, mà cái con gấu mà nó có cái đen ở dưới mắt á. Cái cọ Thiên Kim hay xài cho cái concealer á là cái cọ Real Techniques. Cái loại này nó màu cam, mà cọ nó nhìn như vậy. Tại bây giờ Thiên Kim sắp 25 tuổi rồi, chắc là bây giờ là nó bắt đầu bị wrinkle. Trời ơi, tiếng Việt khó quá, hôm nay khó quá. Anyway, ok, thì bây giờ Thiên Kim để cái brush rồi mà thấy là cái da nó hơi khác cái màu á, thì bây giờ mình làm cái contour, cái bronzer dùng cái cọ. Thì hiện tại cái khuôn mặt của Kim là giống như là trái bưởi, thì bây giờ mình sẽ làm giống như nó trái chuối cho nó ốm lại, phải không? Thường thường Thiên Kim sẽ làm cái mặt giống như là con cá thôi nhỉ, xong rồi để kéo nó lên, phải không? Xong rồi mình làm như con cá nha, nhìn nè. Đừng có lo nó chưa đều, tại chút nữa mình sẽ làm. Xong rồi bên này, mặt bên này làm luôn. Ở trong này giống như là cái số 3. Cái mặt của Kim nhìn không có đều và nhìn hơi mụn. Bây giờ Kim sẽ xài cái cọ kéo cái bột á, cho nó da cho nó đều cái mặt, kiểu như vậy, phải không? Cho nó đều. Không biết là có thấy là nó thon không, hay là mình vẫn nhìn như cái trái bưởi. Bây giờ làm xong rồi thì bây giờ mình làm cái mũi mình cho nó ốm lại luôn. Vì người Việt Nam mình không có mũi cao, thì mình làm cho nó giống như là nó tự như nó cao thôi. Và mình sẽ bắt đầu chỗ lông mày, mình dùng một chút thôi, xong rồi mình để bên đây cho mình không có làm gì quá. Xong rồi mình bắt đầu chỗ lông mày, mình để một chút ở trên đây, xong mình kéo xuống, chọn cái đường xuống cái lông mũi. Rồi Kim làm chút bột để dưới đây cho nó nhìn một chút dưới đây. Tại một chút mình phải làm má hồng, cái đó là cái quan trọng lắm, mình phải làm má hồng của mình. Cái bột má hồng của Morphe có cái thường á thì Kim xài MUA, mà tại vì hôm nay á là Kim muốn làm cái môi màu đỏ cho Tết á, thì Kim sẽ xài Unapologetic. Tại cái màu nâu này, màu hồng nâu này nó hơi lợt hơn màu này, làm một chút đây, xong rồi mình thắp nó lên đây cho nó da một chút, mình cười.
mình phải để highlight nó làm cho cái mặt mình nó hơi bóng bóng, sáng sủa hơn một chút, thì mình xài cái highlighter cũng là của hiệu Morphe luôn. Cái màu này nó kêu là extra, như là mình quá nhiều, đó là too much. I don't know. Này thằng Kim để lên nó là trên đây nè, chỗ này, chỗ má bên này coi, thấy nó sáng hơn một chút không? Xong rồi để một chút trên mũi nè và trên môi chút nó sáng hơn. Bây giờ cái mặt mình nó xong, kẻ lông mày. Bình thường Kim bắt đầu là Kim chỉ dùng cái cọ xong rồi kéo cái lông mày nó lên cho mấy cái lông nó đều, kéo nó như đó. Xong rồi Kim xài cái bột của Anastasia powder, brow powder. Cái màu này là soft brown, thì nó có hai cái màu, thì cái màu này nó lợt hơn, mình để ở trong giữa chỗ mà lông mày mình nó bắt đầu á. Xong rồi mình dùng cái màu này cho lúc mà cái lông mày mình nó kéo dây, chỗ cái lông mày nó cao á thì mình phải làm nó hơi khác, mình phải kéo nó lên một chút như vậy nè, để mình mạnh hơn, như là đó. Chứ nói gì cái nhịp kia là gì, like on fleek, like fierce, like your eyebrows are fierce. I don't even know, nói câu khó quá à, không hiểu luôn á. Thì bây giờ sau khi đó thì Kim xài cái clear brow gel của Anastasia để lên trên cho mấy cái lông á, nó giữ chỗ của nó cong như vậy này, cái mặt trăng á. Thì bây giờ mình phải làm cái mắt của mình. Cái mắt của mình, cho cái lid của cái mắt của mình là gì? Quay rồi. Mi mắt. Thì trời ơi, Google Translate, dùng cái kem cho cái mí mắt mình, cho cái phấn mắt của mình nó giữ bền hơn. Thường mỗi năm tới Tết nó là Thiên Kim đi dự lễ và dự giống như là Tết cộng đồng, và Kim hay đi nói speech nói gì qua rồi, hay đi lên sân khấu. Rồi nếu mà các bạn phải đi lên sân khấu vậy thì nên làm cái mỹ phẩm nó hơi đậm hơn Kim làm, tại vì hôm nay là Kim chỉ làm cho giống như là chơi, mình đi chơi thôi. Còn cái mắt của Kim á, Kim thích làm cho cái mắt nó nhìn bự hơn nữa, thì Kim sẽ để cái màu nâu nó chỗ crease á, cũng hiệu là Morphe luôn. Kim ý cái palette này là 350. Bây giờ Kim sẽ dùng cái cọi này để nó bự và nó dễ làm chỗ cái kẻ phải không, kẻ mắt. I don't know. Thì Kim sẽ xài cái màu này, Kim không biết cái màu này là gì, mà cái màu nâu này nè. Xong rồi để chỗ đây là chỗ cái góc của cái mí mắt. Ok, thì bây giờ làm xong rồi thì mình blend một chút nữa. Cái cọ này, tại cái cọ này nó hơi nó không có sát với nhau á, thì nó dễ cho nếu mà mình muốn đẩy cái phấn nó qua lại á. Mấy bạn ai mà biết cái chữ mà blend comment below cho Kim biết, tại Kim không biết cái câu blend là gì. Cái gì mắt bây giờ nó hơi nâu hơn Kim thích, thì bây giờ Kim sẽ để thêm màu lợt hơn ở trên cái miếng mắt. Kim xài cái màu kem màu hồng á để cho miếng mắt của mình. Bây giờ Kim chỉ làm một chút đậm ở dưới chỗ mà cái lông mi của mình á, tại vì làm vậy cho cái mắt mình nó nhìn bự hơn nữa. Thì cái cọ nhỏ xíu, tại vì dùng cái cọ nhỏ xíu này sẽ làm cho mình có đủ, mình chỉ để một chút ở đây thôi. Có lúc Kim nghĩ là Kim không có để mỹ phẩm lên á, Kim nhìn như Kim buồn ngủ không à, nguyên ngày luôn á, nhìn như buồn ngủ. Thì có lúc Kim không muốn để làm mỹ phẩm lên, Kim chỉ đi làm thôi á. Xong rồi mọi người hỏi là Kim có thiếu ngủ không, mà Kim ngủ nhiều lắm á. Makeup á, lúc mà mình làm không đúng á, như vậy đó, mình chỉ xóa nó đi, cũng như mình vẽ hoa, xóa nó đi xong rồi mình chỉ làm lại thôi. Ok, bây giờ mình đã làm mắt mình rồi thì mình dùng cái liner bút kẻ mắt. Mình sẽ xài cái bút kẻ mắt của Kat Von D. Kim thích cái loại mà nó có cái cọ cho mình chấm á, giống như mình vẽ chấm vậy. Xong rồi Kim sẽ làm cái đường ở dưới mắt như vậy nè, làm vậy cho cái mắt nó nhìn bự hơn. Người ta nghĩ nó kêu lấy như là cái cat eye á, cat eye lấy như là cái mắt như con mèo á. Thường á, lúc mà Kim làm vậy á,
mình muốn làm á cho nó hay, giống như là hai đứa sinh đôi, cái mắt mình nó nhìn giống như hai đứa sinh đôi, mà thường thường Kim làm nó nhìn như là hai chị em, hoặc là như là không phải là cùng gia đình luôn á, nó nhìn khác. Xong rồi cho cái kẻ mắt thì bây giờ mình sẽ làm cái lông mi mình. Thường thường Kim đợi một chút, tại vì để cho cái kẻ mắt nó khô lại, không thôi mình làm cái này nó sẽ lấy cái màu xuống. Cái này nó chỉ kẹp cái lông mi mình, thấy đấy không? Kim sẽ xài cái mascara. Mascara tiếng Việt là cái gì? Mascara tiếng Việt không có cái câu nó kêu là mascara luôn. Thì bây giờ Kim sẽ xài mascara của Marc Jacobs. Trên cái lông mi nó dài mà Kim lắc cái tay, mình lắc cái tay một chút ở dưới cho nó làm cho cái lông mi mình nó chĩa ra, giống như là cái quạt á. Mình muốn làm cho cái lông mi mình đẹp giống như cái quạt. Các bạn mà không có lông mi dài á, thì có thể dính nhau với cái lông mi giả. Cái lông mi giả cũng là làm cho nó bự ra cái mắt mình. Hôm nay tại vì Kim chỉ muốn làm đơn giản, không có sợ. Để Kim làm mấy cái ở dưới cái mặt mình xong rồi, thì bây giờ mình chỉ cuối cùng là cái môi các bạn. Cái lớp đầu của cái môi mình á, Kim làm như cái plumper cho cái môi nó bự ra cho. Kim chỉ để mình ok, so cho cái môi á, Kim có cái màu lipstick của L'Oreal, nó kêu là True Red, là thiệt là đỏ, thiệt đỏ. Thì bây giờ mình sẽ làm cái môi mình nó màu đỏ. Okay, thì Kim sẽ để thêm một màu đỏ khác lên trên đây luôn. Ngoài Kim có cái lip gloss này mà nó có là Urban Decay, cũng là màu đỏ. Cái tên của cái này là Trap Queen, là giống như là hoa hậu, giống như là hoàng hậu. Không biết giải thích sao, chắc tiếng Việt không có cái câu đó đâu. Mà giờ Kim vẽ này lên trên, tại Kim thích cái màu này luôn. Thì mình chỉ trộn chung cái màu hai cái hồi nãy cuối cùng rồi, cái đó lipstick này rồi. Xong rồi Kim chỉ clean đó. Cái này là cái look cuối cùng của Kim cho Tết. Nó là màu đỏ, xong rồi cái áo thì màu đỏ. Thường là đàn bà cho Tết thì mình sẽ mặc áo dài, thì Kim thường hay thích mặc áo dài màu đỏ. Kim cảm ơn quý vị đã xem cái video này cho coi làm mỹ phẩm cho Tết. Kim muốn chúc mừng năm mới mọi người vạn sự như ý và tiền dâu như nước, tiền da giọt giọt. Kim cảm ơn rất nhiều là mọi người đã ủng hộ tới Kim. Kim sẽ gặp lại sau nhé.